Chào mừng các em đến với kênh Cô Giang Toán. Hôm nay cô hướng dẫn các em học sinh lớp 9 củng cố kiến thức, rèn kỹ năng giải đề tham khảo thi tuyển sinh vào lớp 10 bộ môn toán. Trước khi vào bài, các em hãy vui lòng bấm like, đăng ký kênh ủng hộ cô và chia sẻ kênh của cô cho các bạn khác cùng học toán với cô nhé. Bây giờ chúng ta vào bài ngày hôm nay là đề 2 của cụm 7. Ta vào bài 1 1,5 điểm. Cho parabol P y bằng 2x bình. Câu A là vẽ đồ thị P của hàm số trên. Câu B là tìm những điểm M thuộc P thỏa điều kiện tung độ lớn hơn hoành độ 1 đơn vị. Chúng ta đi giải quyết bài toán này như sau. Ở câu A vẽ đồ thị P thì chúng ta xem lại đề 2 của cụm 6 nhé. Ta sang câu B là tìm những điểm M thuộc P thỏa điều kiện tung độ lớn hơn hoành độ 1 đơn vị. Thì hàm số P y bằng 2x bình. Còn điểm có tung độ lớn hơn hoành độ 1 đơn vị nên y sẽ bằng x cộng 1. Từ hai điều này thì ta suy ra 2x bình bằng x cộng 1 bởi vì nó cùng bằng y. Ta đi giải phương trình này. Thực hiện chuyển vế x cộng 1 sang vế trái thì ta được là 2x bình trừ x trừ 1 bằng 0. Đây là một phương trình bậc 2 có hệ số A bằng 2, hệ số B bằng trừ 1 và hệ số C bằng trừ 1. Ta nhận thấy phương trình có dạng đặc biệt A cộng B cộng C bằng 2 cộng trừ 1 cộng trừ 1 thì bằng 0. Nên x1 bằng 1 và x2 bằng C trên A, thay số thì bằng trừ 1/2. Ở nghiệm thứ nhất x1 bằng 1 thì ta suy ra y1 bằng x1 cộng với 1 thì bằng 1 cộng 1 bằng 2. Đề bài yêu cầu tìm điểm M. Như vậy ta suy ra có điểm M1 có tọa độ là 1, 2. Còn với x2 bằng trừ 1/2 thì ta tính y2 bằng x2 cộng với 1, tức là bằng trừ 1/2 cộng 1. Kết quả bằng 1/2. Từ đây ta suy ra điểm M2 có tọa độ là trừ 1/2, 1/2. Do đó ta có thể kết luận cho câu B là có 2 điểm thỏa điều kiện đề bài. Đó là điểm M1 có tọa độ là 1, 2 và điểm M2 có tọa độ là trừ 1/2, 1/2. Ta sang bài 2 1 điểm. Cho phương trình Bách bình trừ 7x cộng 3 bằng 0. Câu hỏi A là chứng minh phương trình trên có hai nghiệm phân biệt x1, x2. Câu B là không giải phương trình, tính giá trị biểu thức A bằng 18x2 trên 5x1 trừ x2 cộng 7/3 cộng với 18x1 trên 5x2 trừ x1 cộng 7/3. Ta đi vào giải bài toán này như sau. Câu A là phương trình Bách bình trừ 7x cộng 3 bằng 0. Nó có hệ số A bằng 3, hệ số B bằng âm 7 và hệ số C bằng 3. Để chứng minh phương trình có hai nghiệm phân biệt, với bài toán này chúng ta phải đi tính delta. Bằng B bình trừ 4AC. Như vậy bằng trừ 7 tất cả bình. Trừ 4 nhân 3 nhân 3. Bằng 49 trừ 36 bằng 13, lớn hơn 0. Vì delta lớn hơn 0 nên phương trình có hai nghiệm phân biệt x1, x2. Ta sang câu B là không giải phương trình, hãy tính giá trị của biểu thức A. Thì biểu thức A có chứa x1, x2, do đó chúng ta sử dụng định lý VS để tính tổng và tích các nghiệm của phương trình này. Vậy phương trình Bách bình trừ 7x cộng 3 bằng 0 luôn có hai nghiệm x1, x2. Nên theo định lý VS ta có x1 cộng x2 bằng trừ B trên A bằng 7/3. Còn x1, x2 thì bằng C trên A, thay số bằng 3/3, rút gọn bằng 1. Ta đi biến đổi biểu thức A. Chép lại đề bài là A bằng 18x2 trên 5x1 trừ x2 cộng 7/3 cộng với 18x1 trên 5x2 trừ x1 cộng với 7/3. Ta nhận thấy đề bài cho ở dạng tương đối đặc biệt là khi chúng ta tính tổng x1 cộng x2 nó bằng 7/3 và trong quá trình viết biểu thức A thì dưới mẫu của nó có chứa phân số 7/3. Do đó lúc này chúng ta sẽ thay ngược trở lại là thay 7/3 chính bằng x1 cộng với x2 vào biểu thức A để chúng ta thực hiện tính toán.
đưa về dạng tổng và tích các nghiệm của phương trình. Như vậy ta chép lại biểu thức A và chỗ của 7/3 ta thay là x1 cộng x2 nhé. Như vậy A bằng 18x2 trên 5x1 trừ đi x2. Thay vì cộng 7/3 ta ghi là cộng với x1 cộng x2. Cũng tương tự như vậy đối với cái phân thức thứ hai, đó là 18x1 trên 5x2 trừ đi x1 rồi cộng với 7/3 ta đổi thành x1 cộng x2. Ta giải thích ở bước này là ta thay 7/3 bằng x1 cộng với x2 ở điều 1 của định lý VS. Bây giờ ta thực hiện rút gọn ở dưới mẫu. A bằng 18x2 trên 5x1 trừ x2 cộng với x1 để cộng x2 cộng với 18x1 trên 5x2 trừ x1 cộng x2. Như vậy, ở phân thức thứ nhất ta được là 18x2 trên 6x1. Còn cộng trừ x2 triệt tiêu. Cũng tương tự như vậy đối với phân thức thứ hai là 18x1 trên 6x2. Còn cộng trừ x1 triệt tiêu. Hai cái phân thức này rút gọn bằng cách chia cả tử và mẫu cho 6. Ta được kết quả là 3x2 trên x1 cộng 3x1 trên x2. Và thực hiện quy đồng. Mẫu thức chung là x1 x2. Thì tử thức là 3x2 bình cộng 3x1 bình. Dưới mẫu là x1 x2. Trên tử ta thực hiện đặt nhân tử chung. Lấy 3 làm nhân tử chung còn x1 bình cộng x2 bình. Dưới mẫu là x1 x2. Chúng ta lại thực hiện biến đổi x1 bình cộng x2 bình đưa về dạng x1 cộng x2. Tất cả bình. Rồi trừ đi 2x1 x2. Bằng cách thêm bớt 2x1 x2. Như vậy trên tử là 3 thừa số với x1 cộng với x2 tất cả bình. Rồi 3 thực hiện nhân với trừ 2 x1 x2 thì bằng trừ 6 x1 x2. Dưới mẫu là x1 x2. Chúng ta thực hiện tách cái phân thức này ra. Được 3 thừa số với x1 cộng x2 tất cả bình trên x1 x2. Trừ đi 6 x1 x2 trên x1 x2 ta thực hiện rút gọn đi còn là trừ 6. Ta gọi đây là điều 3. x1 cộng x2 là điều 1, x1 nhân x2 là điều 2 và biểu thức A là điều 3. Thì từ 1, 2, 3 ta suy ra biểu thức A bằng. Chúng ta chỉ thay số thôi. Là 3 nhân với x1 cộng x2 là 7/3. Tất cả bình phương. Dưới mẫu là x1 x2 bằng 1. Rồi trừ đi 6. Như vậy bằng 3 nhân với 49/9. Rồi trừ đi 6. Chúng ta rút gọn 3 với 9. Sau đó quy đồng với mẫu chung là 3. Như vậy A bằng 49 trừ 18 với mẫu là 3 thì bằng 31/3. Ta kết luận cho câu B là vậy A bằng 31/3. Bài 3 1,5 điểm. Lớp 9A làm bài kiểm tra môn toán cuối kỳ 2. Các kết quả sau khi có điểm được giáo viên môn toán thể hiện trong biểu đồ đoạn thẳng sau. Câu hỏi A. Tìm giá trị trung bình cộng về điểm số của lớp 9A. Câu hỏi B. Tính xác suất thực nghiệm của biến cố A. Bạn lớp 9A có điểm số là 6,5 điểm. Câu hỏi C. Tính xác suất thực nghiệm của biến cố B. Bạn lớp 9A có điểm số là điểm giỏi 8 điểm trở lên. Chúng ta vào giải quyết bài toán này như sau. Chúng ta dựa vào biểu đồ để lập một cái bảng về điểm số, số học sinh và tổng điểm. Dựa vào biểu đồ thì chúng ta thấy điểm số từ điểm 5 cho đến điểm 10. Số điểm 5 là 4. Số điểm 5 điểm rưỡi là 10. Số điểm 6 là 15. 6 điểm rưỡi là 8. Số điểm 7 là có 7. Số 7 điểm rưỡi là có 3. Số điểm 8 có 2. Số điểm 8 điểm rưỡi là 1, 9, 1, 9,5, 1 và 11. Từ đây chúng ta tính ra tổng số điểm. Điểm 5 có 4 học sinh, như vậy tổng điểm 5 là 20. Ta lấy 4 nhân 5. Tương tự như vậy ta lấy dòng điểm số nhân với dòng số học sinh, chúng ta ra tổng điểm. Điểm 5 điểm rưỡi là 55. 6 điểm tổng là 90, 6 điểm rưỡi tổng là 52, 7 điểm là 49. 7 điểm rưỡi tổng là 22,5. 8 điểm là 16. 8 điểm rưỡi có 1 điểm thôi là 8 điểm rưỡi.
9, 9 rưỡi, 10 tương ứng xuống vì có một điểm đó thôi. Để tính được trung bình cộng thì đầu tiên chúng ta tính tổng số học sinh của lớp 9A. Sau đó chúng ta tính tổng số điểm để chia trung bình. Như vậy tổng số học sinh lớp 9A là chúng ta cộng theo hàng số học sinh. Đó chính là n omega bằng 4 cộng 10 cộng 15 cộng 8 cộng 7 cộng 3 cộng 2 cộng 1 cộng 1 cộng 1 cộng 1. Tức là cộng theo cái hàng số học sinh ấy. Như vậy tổng số học sinh này được là 53 học sinh. Tiếp theo chúng ta tính tổng số điểm. Như vậy chúng ta tính tổng cái hàng điểm. Như vậy tổng số điểm bài kiểm tra toán cuối kỳ 2 của lớp 9A là, ta ký hiệu là S thì bằng tổng cái hàng điểm ở trong bảng. Như vậy bằng 20 cộng 55 cộng 90 cộng 52 cộng 49 cộng 22,5 cộng 16 cộng 8,5 cộng 9 cộng 9,5 cộng 10. Thực hiện tính thì kết quả bằng 341,5. Khi có tổng số học sinh và tổng số điểm thì chúng ta sẽ tính được điểm trung bình cộng của lớp 9A. Ta ký hiệu là x ngang thì bằng S trên n omega, tức là bằng tổng điểm trên tổng số học sinh đó. Thay số vào bằng 341,5 trên 53. Ta thực hiện thì được kết quả là 683 phần 106. Ta sang câu B. Tính xác suất thực nghiệm của biến cố A là bạn lớp 9A có điểm số là 6,5 điểm. Ta nhìn vào bảng điểm ở phần A thì ta thấy điểm 6,5 có 8 học sinh. Do đó ta có n của A bằng 8. Từ đây chúng ta tính được xác suất của biến cố A. Thì là PA bằng NA trên N omega. Rồi ta thay số vào bằng 8 phần 53. Tiếp theo ta sang phần C là tính xác suất thực nghiệm của biến cố B. Chúng ta tính số phần tử của tập hợp B là các bạn lớp 9A có điểm số là điểm giỏi từ 8 trở lên. Thì từ 8 trở lên chúng ta dựa vào bảng thì ta thấy là tương ứng với 8 điểm số học sinh là 2, 8,5, 9, 9,5, 10 thì mỗi cái điểm này có một học sinh thôi. Chúng ta thực hiện cộng số học sinh này lại là 2 cộng 1 cộng 1 cộng 1 cộng 1 thì tất cả là bằng 6. Từ đây chúng ta tính xác suất của biến cố B thì bằng NB trên N omega. Như vậy PB bằng NB trên N omega thì bằng 6 trên 53. Ta sang bài 4, một điểm. Từ một khối gỗ hình hộp chữ nhật có chiều dài, chiều rộng và chiều cao lần lượt là x cộng 5, x cộng 2 và x mét. Người ta khoét đi một lỗ có dạng hình lập phương, cạnh là x trừ 1 mét. Câu hỏi A. Viết biểu thức A biểu thị phần thể tích còn lại của khối gỗ. Câu hỏi B. Biết thể tích còn lại của khối gỗ là 7 mét khối. Hãy tính giá trị của x. Chúng ta đi giải bài toán này như sau. Dựa vào hình vẽ, ta gọi chiều cao của khối gỗ là x mét. Thì điều kiện là x phải lớn hơn 1. Thì lát nữa mới trừ được cho 1 đó. Thì chiều rộng là x cộng 2 mét và chiều dài là x cộng 5 mét. Cho nên chúng ta tính thể tích phần còn lại của khối gỗ đó là cái khối gỗ là hình hộp chữ nhật. Còn cái khối mà khoét ra nó là hình lập phương. Do đó chúng ta tính thể tích phần còn lại của khối gỗ. Đề bài cho biết đó là biểu thức A. Như vậy A bằng thể tích ban đầu trừ đi thể tích đã khoét đi. Thể tích ban đầu thì nó là một hình hộp chữ nhật nên bằng tích 3 kích thước của nó. Tức là bằng x nhân x cộng 2 nhân x cộng 5. Cái thể tích khoét đi á, nó là hình lập phương cho nên thể tích của nó chính là x trừ 1 tất cả mũ 3. Ta thực hiện các phép toán. Ở cái tích 3 thừa số ban đầu thì x nhân x là x bình cộng x nhân 2 là 2x. Rồi cái tổng này đem nhân với x cộng 5. Còn trừ đi x trừ 1 tất cả mũ 3 là hàng đẳng thức thì nó bằng x mũ 3 trừ 3x bình cộng 3x trừ 1. Ta thực hiện nhân nốt 2 thừa số ở số hạng thứ nhất và thực hiện bỏ dấu ngoặc ở cái ngoặc thứ hai.
thì ta được kết quả là x mũ 3 cộng 5x bình cộng 2x cộng 10x. Ta được x mũ 3 cộng 5x bình cộng 2x bình cộng 10x. Rồi thực hiện bỏ dấu ngoặc thì được trừ x mũ 3 cộng 3x bình trừ 3x cộng 1. Ta thực hiện thu gọn các số hạng đồng dạng thì kết quả còn là 10x bình cộng 7x cộng 1. Do đó ta kết luận cho câu A là vậy. Biểu thức A bằng 10x bình cộng 7x cộng 1. Ta sang câu B. Người ta cho thể tích còn lại của khối gỗ là 7 mét khối. Ta đi tính giá trị của x. Như vậy ta có phương trình là biểu thức A bằng 10x bình cộng 7x cộng 1 bằng 7. Ta thực hiện chuyển số 7 sang vế trái và thực hiện thu gọn thì được phương trình là 10x bình cộng 7x trừ đi 6 bằng 0. Chúng ta thực hiện giải phương trình bậc 2 này. Như vậy phương trình này có hệ số A bằng 10, hệ số B bằng 7 và hệ số C bằng âm 6. Vì hệ số B lẻ cho nên tính delta bằng B bình trừ 4AC. Như vậy bằng 7 bình trừ đi 4 nhân 10 nhân với âm 6. 7 bình là 49, còn 4 nhân 10 nhân với âm 6 thì thành cộng với 240. Từ đây ta suy ra delta bằng 289 lớn hơn 0. Căn của delta bằng căn của 289 thì bằng 17. Vì delta lớn 0 nên phương trình có hai nghiệm phân biệt. Nghiệm thứ nhất là x1 bằng trừ b cộng căn delta trên 2a. Ta thay số bằng trừ 7 cộng 17 trên 2 nhân 10. Thực hiện rút gọn thì được kết quả là 1/2. x1 bằng 1/2 thì không thỏa điều kiện lớn hơn 1 cho nên chúng ta loại. x2 thì bằng trừ b trừ căn delta trên 2a. Ta thay số thì bằng trừ 7 rồi trừ đi 17 trên 2 nhân với 10. Bằng trừ 24 phần 2 nhân 10. Ta thấy tử và mẫu cùng chia hết cho 2 cho nên ta chia cả tử mẫu cho 2 thì được trừ 12 phần 10, tức là bằng trừ 1,2. Thì giá trị x2 bằng trừ 1,2 cũng không thỏa điều kiện là x lớn hơn 1, cho nên chúng ta cũng loại. Như vậy, lúc này cả hai giá trị, không giá trị nào phù hợp với điều kiện đã ra. Cho nên chúng ta trả lời là vậy không có giá trị nào của x để thỏa điều kiện của đề bài. Đã sang bài 5 một điểm. Một khối hộp chữ nhật đặc ruột bằng sắt với kích thước ba cạnh là 12 cm, 10 cm và 7 cm, bị khoét bởi một nửa hình trụ có đường kính 4 cm và chiều dài 12 cm như hình bên. Câu A, tính thể tích của khối kim loại còn lại, làm tròn kết quả đến hàng đơn vị. Câu B, nếu nó nóng chảy khối kim loại còn lại này để đúc các viên bi sắt hình cầu có bán kính 1 cm, hỏi có thể đúc được nhiều nhất bao nhiêu viên bi sắt như thế. Chúng ta vào giải bài toán này như sau. Đầu tiên ta đi tính thể tích còn lại. Nó bằng thể tích của hình hộp chữ nhật trừ đi một nửa thể tích của hình trụ, tức là 1/2 thể tích của hình trụ. Cái thể tích của hình hộp chữ nhật thì nó bằng tích 3 kích thước của nó, tức là chiều dài nhân chiều rộng nhân chiều cao. Công thức của nó là tích ABC. Còn nhân với trừ đi 1/2 thể tích của hình trụ thì công thức là pi r bình nhân h. Ta thay số vào. Thể tích hình hộp chữ nhật chính là 7 nhân 10 nhân 12. Trừ đi 1/2 nhân với pi nhân với r của nó là 4/2. Tất cả đem bình phương nhân với h là 12. Bằng 840 trừ đi 24 pi. Thì kết quả xấp xỉ bằng 765. Do đó chúng ta trả lời câu hỏi A là vậy thể tích của khối kim loại còn lại khoảng 765 cm khối. Ta sang câu B. Thì ta biết bi sắt hình cầu thì có bán kính R bằng 1 cm. Từ đây chúng ta tính thể tích của một viên bi. Theo công thức bằng 4/3 pi r mũ 3. Ta thay số vào thì bằng 4/3 nhân với pi nhân với 1 mũ 3. Và kết quả bằng 4/3 pi, đơn vị là cm khối. Tiếp theo là ta muốn tính số viên bi thì chúng ta phải lấy cái thể tích còn lại chia cho thể tích một viên.
để ra được số viên bi. Vậy ta tính thể tích còn lại chia cho thể tích một viên bi thì nó xấp xỉ bằng 765 chia cho 4/3 pi. Chia cho 4/3 pi tức là nhân với 3 và chia cho 4 pi. Như vậy ta được 3 nhân với 765 phần 4 pi. Và thực hiện phép tính thì được kết quả là xấp xỉ 182,72. Đề bài hỏi đúc được bao nhiêu viên bi sắt như thế. Như vậy chúng ta làm tròn thì kết quả là 182 viên bi. Còn cái lẻ bề 2 kia không thể bổ sung để có thêm một viên bi được theo cách làm tròn số được. Do đó ta trả lời là có thể đúc được nhiều nhất là 182 viên bi. Sang bài 6, 1 điểm. Có 2 chiếc thùng, thùng thứ nhất đang chứa 95 lít dầu, thùng thứ hai chứa 80 lít dầu. Người ta lấy bớt dầu ở 2 thùng. Nếu thùng thứ nhất lấy ra ít hơn thùng thứ hai 5 lít thì khi đó 2 lần số dầu còn lại ở thùng thứ hai nhiều hơn số dầu còn lại ở thùng thứ nhất là 40 lít. Hỏi số lít dầu còn lại ở thùng thứ hai sau khi lấy ra là bao nhiêu? Chúng ta đi giải bài toán này như sau. Đầu tiên ta lập một cái bảng để dễ nhìn dạng. Ta lập bảng. Cái dòng thứ nhất bao gồm 4 cột. Thì cột thứ hai là ban đầu tính bằng lít. Cột tiếp theo là lấy ra cũng tính bằng lít. Và cột cuối cùng là phần còn lại cũng tính bằng lít. Và ở cột đầu dòng 2 ta ghi là thùng 1 và dòng 3 ta ghi là thùng 2. Đề bài cho 2 con số được ghi vào đây, đó là ban đầu thùng 1 95 lít và thùng 2 là 80 lít. Bây giờ chúng ta đi đặt ẩn thì đề bài hỏi cái gì ta gọi đó là ẩn. Đề bài hỏi số lít dầu còn lại trong thùng thứ hai sau khi lấy ra là bao nhiêu. Như vậy ta gọi cái cột cuối cùng của thùng 2 là x, tức là còn lại x lít. Thì điều kiện là x phải lớn hơn 0 và nhỏ hơn 80. Bởi vì ban đầu thùng nó có 80. Còn lại x lít, như vậy nó lấy ra là 80 trừ x lít. Bởi vì ban đầu thùng là 80 lít. Từ đây chúng ta tính cho cái thùng số 1. Vì thùng thứ nhất lấy ra ít hơn thùng thứ hai 5 lít. Do đó thùng thứ nhất sẽ lấy là 80 trừ x rồi trừ thêm 5. Như vậy nó bằng 75 trừ x lít. Do đó nó còn lại là lấy 95 trừ đi số đã lấy ra. Tức là trừ đi 75 trừ x ở trong ngoặc. 95 trừ 75 thì còn 20. Rồi trừ đi trừ x thành cộng x. Như vậy còn lại là 20 cộng x lít. Câu cuối cùng của đề bài nói là khi đó 2 lần số dầu còn lại ở thùng thứ hai nhiều hơn số dầu còn lại thùng thứ nhất là 40 lít. Do đó ta có phương trình là 2 nhân x trừ đi 20 cộng với x thì bằng 40. Từ đây chúng ta đi giải bài toán này như sau. Ta gọi số lít dầu còn lại ở thùng thứ hai sau khi lấy ra là x lít. Thì điều kiện x lớn 0 nhỏ hơn 80. Từ đây chúng ta tính được số dầu lấy ra ở thùng thứ hai là 80 trừ x lít. Do thùng thứ nhất lấy ra ít hơn thùng thứ hai là 5 lít. Nên thùng thứ nhất lấy ra là 80 trừ x trừ 5 thì bằng 75 trừ x lít. Do đó thùng thứ nhất còn lại là ta lấy 95 trừ đi cái biểu thức 75 trừ x, nó bằng 20 cộng x lít. Vì 2 lần số dầu còn lại ở thùng thứ hai nhiều hơn số dầu còn lại ở thùng thứ nhất là 40 lít nên ta có phương trình. Ta lấy 2x trừ đi cái tổng 20 cộng x thì bằng 40. Thực hiện giải phương trình này. Đầu tiên ta bỏ dấu ngoặc ở phía trái thì được 2x trừ đi 20 trừ x bằng 40. Như vậy x bằng 40 cộng thêm 20 thì bằng 60. X bằng 60 thì thỏa điều kiện cho nên ta chọn. Từ đây ta trả lời bài toán là vậy số lít dầu còn lại ở thùng thứ hai sau khi lấy ra là 60 lít. Ta sang bài 7, 3 điểm. Từ điểm A ở ngoài đường tròn tâm O bán kính R, kẻ hai tiếp tuyến AB, AC đến đường tròn O, trong đó B và C là các tiếp điểm. Gọi H là giao điểm của OA và BC. Câu hỏi A.
chứng minh OA là đường trung trực của BC và tứ giác OBAC nội tiếp. Câu B, chứng minh R bằng AC cộng AB thừa số với OH, tất cả chia cho BC. Câu C, trên đoạn AH lấy điểm D sao cho HB bằng HD. Qua D kẻ DE vuông góc với OA. E thuộc AB. Gọi Y là trung điểm của OE, cho R bằng 5 cm. Tính số đo góc BHI và độ dài cạnh BE. Ta đi vào chứng minh bài toán này như sau. Đầu tiên ta chứng minh OA là đường trung trực của BC. Thì ta có OB bằng OC bằng bán kính R của đường tròn O. Còn AB bằng AC, bởi vì AB và AC là hai tiếp tuyến cắt nhau tại A của đường tròn O. Do đó OA là trung trực của BC. Vậy chúng ta đã dùng cái dấu hiệu là những điểm cách đều 2 mút của một đoạn thẳng thì nằm trên đường trung trực của đoạn thẳng ấy. Chúng ta sang ý thứ hai của câu A là chứng minh tứ giác OBAC nội tiếp. Thì ta có góc ABO thì bằng góc ACO bằng 90 độ. Vì AB và AC là tiếp tuyến tại B và C của đường tròn O. Nên tam giác BOA và tam giác COA là hai tam giác vuông có chung cạnh huyền OA. Nên suy ra tam giác BOA và tam giác COA nội tiếp đường tròn, đường kính là OA. Do đó 4 điểm OBAC cùng thuộc đường tròn, đường kính OA. Nên ta kết luận, vậy tứ giác OBAC nội tiếp đường tròn, đường kính là OA. Ta sang câu B là chứng minh R bằng AC cộng AB tất cả nhân với OH trên BC. Để chứng minh thì ta thực hiện nhân cả hai vế với BC thì ta được R nhân BC bằng AC nhân AB rồi tất cả đem nhân với OH. Nhìn hình thì ta nhận ra ngay BC thì bằng 2 lần BH. Còn AB và AC thì bằng nhau. Do đó ta có thể ghi bằng 2 lần AB. Bởi vì AB và AC là hai tiếp tuyến cắt nhau tại điểm A ngoài đường tròn O đó. Như vậy để có được điều này thì ta cần BC bằng 2BH và AB bằng AC. Thì những điều này chứng minh dễ dàng. Cô không phân tích vào đây, chỉ ghi ở đấy để lát nữa mình lập luận chứng minh thôi. Như vậy cả hai vế cùng có thừa số 2 nhé. Chúng ta chia cả hai vế cho 2 thì còn lại là R nhân BH bằng AB nhân với OH. Thì ta nhìn các đoạn BH, AB và OH. Từ đó chúng ta sẽ dự đoán được R chính là cái bán kính OB. Thì trong bài này còn có bán kính R bằng OC nữa. Vậy ta chọn R bằng OB thì ta có OB nhân BH bằng AB nhân OH. Muốn có tích độ dài này bằng nhau thì chúng ta cần có tỷ số OB trên OH bằng AB trên BH. Tích ngoại tỷ bằng tích trung tỷ. Muốn có hai tỷ số này bằng nhau ta cần có cái tam giác OBA đồng dạng với tam giác OHB. Thì ta nhận ra ngay hai tam giác này đồng dạng bởi vì có góc BOA là góc chung. Còn góc OBA bằng góc OHB bằng 90 độ. Như vậy hai tam giác này đồng dạng theo trường hợp góc góc đó. Vậy ta đi vào ghi lời chứng minh bài toán này như sau. Đầu tiên ta xét tam giác OBA và tam giác OHB. Nó có góc BOA chung bởi vì nó điểm H thuộc vào OA. Ý thứ hai là góc OBA bằng góc OHB bằng 90 độ. Lý do là AB là tiếp tuyến tại B của đường tròn O và OA là trung trực của BC. Ta kết luận là nên tam giác OBA đồng dạng tam giác OHB theo trường hợp góc góc. Hai tam giác đồng dạng thì các cạnh tương ứng tỷ lệ nên ta suy ra OB trên OH bằng AB trên BH. 4 đoạn thẳng tương ứng tỷ lệ thì chúng ta suy ra tích chéo bằng nhau. Tức là suy ra OB nhân BH bằng AB nhân OH. Bây giờ ta thay ngược lại cái đoạn OB bằng bán kính R. OB bằng R nên R nhân BH thì bằng AB nhân OH. Bây giờ chúng ta thực hiện nhân cả hai vế của cái đẳng thức này với 2.
thì ta được 2 nhân R nhân BH bằng 2 nhân AB nhân OH. Từ đây ta suy ra R nhân với 2BH thì bằng 2AB, ta hiểu là AB cộng với AB nhé. Bên kia nhân nhưng bên này là cộng, rồi nhân với OH. Như vậy ở vế bên trái là ta lấy 2 nhân vào với BH, còn ở vế bên phải là 2AB ta đổi là AB cộng với AB để đưa về cái tỷ số quen thuộc của mình. Ta coi đây là biểu thức số 1. Vì OA là trung trực của BC, cho nên ta suy ra H là trung điểm của BC. Từ đây ta suy ra BC sẽ bằng 2 lần BH. Vì AB và AC là hai tiếp tuyến cắt nhau tại A của đường tròn O, nên ta suy ra AB bằng AC. Ta gọi BC bằng 2BH là điều 2 và AB bằng AC là điều 3. Như vậy chúng ta kết hợp 3 điều là từ 1, 2 và 3. Ta suy ra được R nhân với BC thì bằng AC cộng AB nhân với OH. Ta thay thế để đưa về cái yêu cầu của bài. Và từ cái đẳng thức này thì ta sẽ suy ra được R. Là suy ra R bằng, trên tử thức là AB cộng AC, tất cả đem nhân với OH, rồi mẫu là BC. Thì đây là điều phải chứng minh. Chúng ta sang câu C. Trên đoạn AH lấy điểm D sao cho HB bằng HD. Qua D kẻ DE vô góc OA, trong đó E thuộc AB và Y là trung điểm của OE. Cho bán kính R bằng 5 cm. Hãy tính số đo góc BHI và độ dài cạnh BE. Đầu tiên chúng ta đi phân tích để tìm cách tính được góc BHI. Muốn tính số đo góc BHI thì chúng ta đi chứng minh góc BHI bằng góc DHI. Và góc BHI cộng với góc DHI thì bằng góc BHD, nó bằng 90 độ. Như vậy hai góc này bằng nhau mà tổng của nó bằng 90 thì chúng ta nhập ra ngay là mỗi góc bằng 45 độ đó. Nhìn hình đoán được rồi. Góc BHI cộng góc DHI bằng 90 độ là do OA vô góc BC tại điểm H và điểm D thì thuộc vào OA. OA vuông góc BC tại H bởi vì chúng ta đã chứng minh được OA là trung trực của BC. Ta sang phân tích cái nhánh thứ hai. Muốn chứng minh góc BHI bằng góc DHI thì ta đi chứng minh hai cái tam giác BHI và tam giác DHI bằng nhau. Hai tam giác bằng nhau thì các góc tương ứng bằng nhau. Bây giờ hai tam giác BHI và DHI thì ta nhìn thấy nó có HI là cạnh chung. Đề bài này cho HB bằng HD. Như vậy đây là giả thiết cho. Do đó chúng ta tìm cách chứng minh IB bằng ID nữa thì hai tam giác này sẽ bằng nhau theo trường hợp cạnh cạnh cạnh. Tại sao ta lại nhìn ra IB bằng ID được? Bởi vì ta nhìn thấy IB chính là đường trung tuyến ứng với cạnh huyền OE của tam giác vuông BOE. Và cũng tương tự như vậy, ID cũng là đường trung tuyến ứng cạnh huyền OE của tam giác DOE. Hai tam giác vuông này có chung cạnh huyền, cho nên hai đường trung tuyến tương ứng với nó sẽ bằng nhau. Như vậy, IB bằng ID bởi vì IB bằng OE trên 2 và ID cũng bằng OE trên 2. IB bằng OE trên 2 bởi vì cái tam giác BOE vuông và Y là trung điểm của cạnh huyền OE. Ý thứ hai là ID bằng OE trên 2 cũng do cái tam giác DOE vuông và Y là trung điểm của OE. Như vậy, ý này chúng ta phải nhớ được là tam giác vuông thì đường trung tuyến ứng cạnh huyền bằng nửa cạnh huyền nhé. Rồi đến đây chúng ta hoàn thiện xong thì bây giờ chúng ta bắt tay vào ghi lời chứng minh. Sau đó thì sẽ tính được góc BHI. Ta có tam giác BOE vuông tại B. Lý do là AB là tiếp tuyến tại B của đường tròn O và điểm E thì thuộc AB. Cái ý thứ hai là tam giác DOE vuông tại D.
vì DE vuông góc với OA tại D. Như vậy lúc này tam giác BOE và tam giác DOE là hai tam giác vuông có chung cạnh huyền OE. Mà đề bài cho Y là trung điểm của OE. Như vậy ta suy ra IB, ID là hai trung tuyến ứng với cạnh huyền OE. Đó là hai trung tuyến của hai tam giác vuông đấy, có chung cạnh huyền. Nên ta suy ra IB bằng ID bằng OE trên 2. Tức là bằng nửa cạnh OE đó. Ta đã chuẩn bị xong IB bằng ID. Bây giờ ta vào xét hai tam giác. Ta xét tam giác BHI và tam giác DHI. Có HI là cạnh chung. Cạnh HB bằng HD là do giả thiết cho. Còn IB thì bằng ID do chúng ta vừa chứng minh xong. Ta ghi là chứng minh trên. Nên tam giác BHI bằng tam giác DHI theo trường hợp cạnh cạnh cạnh. Hai tam giác bằng nhau thì suy ra các góc tương ứng bằng nhau. Như vậy ta suy ra góc BHI bằng góc DHI. Ta gọi đây là điều 1. Bây giờ ta đi chuẩn bị tiếp điều 2. Thì ta sang nhánh thứ hai thì ta có OA là trung trực của BC theo chứng minh ở câu A. Nên ta suy ra OA vuông góc BC tại điểm H. Mà điểm D thì thuộc vào OA nên góc BHD bằng 90 độ. Do đó góc BHI cộng với góc DHI bằng góc BHD bằng 90 độ. Và đây ta gọi là điều số 2. Thì từ điều 1 và điều 2 ta thấy hai góc bằng nhau và tổng của nó bằng 90 độ. Như vậy mỗi góc sẽ bằng 90 độ chia 2 bằng 45 độ. Như vậy từ 1 và 2 ta suy ra góc BHI bằng góc DHI bằng 90 độ trên 2 và bằng 45 độ. Đề bài yêu cầu tính góc BHI cho nên ta kết luận là vậy góc BHI bằng 45 độ. Như vậy ta xong ý thứ nhất của câu C. Ta sang ý thứ hai của câu C, tức là tính BE. Muốn tính BE ta đưa vào cái tam giác vuông BOE. Nó vuông tại B và có bán kính OB bằng R. Như vậy để tính BE thì chúng ta cần thêm một yếu tố nữa. Trong bài toán này ta sẽ dựa vào góc BEO. Ta đi tính góc BEO. Thì ta thấy là góc BEO sẽ bằng góc BDO. Còn góc BDO thì sẽ bằng 45 độ. Góc BDO bằng 45 độ bởi vì góc BDH bằng 45 độ và điểm H thì thuộc vào OD. Cái góc BDH bằng 45 độ bởi vì cái tam giác BHD nó vuông cân tại H. Cái tam giác BHD vuông cân tại H bởi vì có góc BHD thì bằng 90 độ. Còn đề bài này cho HB bằng HD. Như vậy cái nhánh chứng minh góc BDO bằng 45 độ chúng ta đã chuẩn bị xong. Sang ý thứ hai là chứng minh góc BEO bằng góc BDO. Hai góc này bằng nhau bởi vì ta có cái tứ giác BODE nội tiếp. Cái tứ giác BODE nội tiếp bởi vì ta nhìn thấy ngay hai tam giác BOE và tam giác DOE là hai tam giác vuông có chung cạnh huyền OE. Như vậy ta đã phân tích để tìm cách tính BE. Bây giờ chúng ta sẽ ghi chi tiết lời chứng minh. Ta xét tam giác BHD có góc BHD bằng 90 độ. Lý do là OD vuông góc BC tại H và điểm D thuộc vào OA. Ý thứ hai là HB bằng HD do giả thiết. Nên tam giác BHD nó vuông cân tại H. Nên ta suy ra góc BDH bằng 180 độ trừ đi góc BHD, tất cả chia cho 2. Ta thay số để bằng 180 độ trừ 90 độ.
tất cả chia 2 thì kết quả bằng 45 độ. Và từ đây ta suy ra góc BDO bằng 45 độ. Vì điểm H thuộc vào OD. Ta có tam giác BOE vuông tại B. Vì OB vuông góc AB tại B và điểm E thuộc vào AB. Thứ hai là tam giác DOE vuông tại D, do DE vuông góc với OA tại D. Nên tam giác BOE và tam giác DOE là hai tam giác vuông có chung cạnh huyền ở OE. Từ đây ta suy ra cái tam giác BOE và tam giác DOE nó cùng nội tiếp đường tròn, đường kính là OE. Từ đây ta suy ra 4 điểm OBED thuộc đường tròn, đường kính là OE. Do đó tứ giác OBED nội tiếp đường tròn, đường kính OE. Từ đây ta sẽ suy ra được góc BEO bằng góc BDO. Ở dòng thứ 3 ta đã chứng minh được góc BDO bằng 45 độ, ta gọi là điều 1. Và góc BEO bằng góc BDO, ta gọi là điều 2. Và góc BEO bằng góc BDO, ta gọi là điều 2. Như vậy từ 1 và 2 ta sẽ suy ra được góc BEO bằng 45 độ. Bây giờ chúng ta sẽ dùng cái tỷ số lượng giác trong tam giác vuông để tính cạnh BE. Thì tam giác BOE vuông tại B, nên BE sẽ bằng OB nhân với cotang của góc BEO. Tức là mỗi cạnh góc vuông thì bằng cạnh góc vuông kia nhân với cotang của góc kề. Ta thay số, thay OB bằng R, còn thay góc BEO bằng 45 độ. Như vậy bằng R nhân với cotang của góc 45 độ. Cotang 45 độ thì bằng 1. Như vậy nó bằng R nhân 1 và kết quả bằng bán kính R. Do đó ta kết luận ý thứ hai của câu C là vậy BE bằng bán kính R của đường tròn O. Bài hôm nay tạm dừng tại đây. Các em vui lòng bấm like, đăng ký kênh ủng hộ cô và chia sẻ kênh của cô cho các bạn khác cùng học toán với cô nhé. Cô thân ái chào các em.